tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái móc khóa quả dâu như thế này, rất là xinh xắn luôn. Mình hướng dẫn cho các bạn rất là chi tiết và cụ thể ha. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu khóa dâu này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc nha. Các bạn sẽ chuẩn bị cho mình len sợi tự do nha. Ở đây mình sẽ móc len bi cotton của 125g á, cỡ len nó khoảng 2mm và mình sẽ móc cái kim là 2.5mm. Các bạn chuẩn bị thêm cho mình một ít bông gòn nè, với lại keo nến để mà mình đính cái phần màu trắng này vô trong quả dâu nè các bạn, cuốn á, kéo cắt len với lại kim khâu len nha. Đầu tiên chúng ta sẽ tạo một cái vòng tròn, đưa kim móc vào vòng tròn, kéo len qua, móc lên một mũi móc xích. Bây giờ chúng ta sẽ móc vào vòng tròn này 6 mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6. Và cái quả dâu này mình sẽ móc kết hàng ha. Bạn nào móc xoắn ốc thì các bạn sẽ móc xoắn ốc nha. Rồi chúng ta sẽ kéo cái vòng tròn này cho nó khít lại và trượt mũi vào chân móc đầu tiên. Các bạn kéo rút lại một lần nữa. Chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ hai. Đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc một mũi móc đơn. Chân móc thứ hai chúng ta sẽ móc 2 mũi móc đơn cùng một chân. Và các bạn sẽ lặp lại cái cụm này đến cuối hàng nè, 1 2. 1 đơn, 2 đơn, 1 đơn, 2 đơn. Vậy là chúng ta lặp lại 3 lần ha. Tổng số chân móc của chúng ta sẽ là 9 chân móc. Các bạn sẽ trượt mũi kết thúc hàng móc thứ hai. Bây giờ chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ ba. Đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc một mũi móc đơn. Chân thứ hai, một mũi móc đơn. Chân móc thứ ba, 2 mũi móc đơn cùng một chân. Lặp lại cái cụm này đến cuối hàng, 1 1 2 nha. Kết thúc hàng móc thứ ba thì chúng ta sẽ có là 12 chân móc. Bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi vào chân móc đầu tiên, kết hàng. Móc hàng móc thứ tư, móc lên một mũi móc xích. Cứ mỗi chân móc thì các bạn sẽ móc một mũi móc đơn. 1 2 3. Như vậy chúng ta sẽ móc là 12 mũi móc đơn tương ứng với 12 chân móc nha. Kết thúc hàng móc thứ tư thì chúng ta sẽ trượt mũi kết hàng. Bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ năm. Các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích và chúng ta sẽ móc vào cái chân móc đầu tiên một mũi móc đơn. Chân móc thứ hai, 2 mũi móc đơn cùng một chân. Lặp lại cái cụm này đến cuối hàng luôn ha. Chúng ta sẽ có là 6 cụm như thế. Một đơn rồi tới 2 đơn nha. Một đơn nè, 2 đơn. Và các bạn lặp lại cái cụm này đến cuối hàng. Kết thúc hàng móc thứ năm thì chúng ta có được là 18 chân móc. Bây giờ chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích để móc cái hàng móc thứ 6 nha. Mỗi chân móc thì chúng ta sẽ móc một mũi móc đơn. Như vậy thì chúng ta sẽ móc là 18 mũi móc đơn cho hàng móc thứ 6 này. Các bạn sẽ móc đến cuối hàng. Kết thúc hàng móc thì chúng ta sẽ trượt mũi và kết hàng. Các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích để chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 7. Đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc một mũi móc đơn. Chân thứ hai, một mũi móc đơn. Chân thứ ba, 2 mũi móc đơn cùng một chân. Lặp lại cái cụm này đến cuối hàng, một đơn và 2 đơn. Kết thúc hàng móc thứ 7 thì chúng ta có được là 24 chân móc. Bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi kết hàng và móc hàng móc thứ 8 với một mũi móc xích. Đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc một mũi móc đơn và làm lần lượt hết 24 chân móc, mỗi chân là một mũi móc đơn. Và các bạn sẽ móc đến cuối hàng luôn nha. Mình đã móc xong hàng móc thứ 8 rồi, bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 9 với một mũi móc xích. Các bạn sẽ đâm kim vào 3 chân móc đầu tiên, mỗi chân là một mũi móc đơn. 1 2 3. Chân móc
tư chúng ta sẽ móc 2 mũi móc đơn cùng một chân, lặp lại cái cụm này đến cuối hàng 3 lần 1 đơn và 1 lần 2 đơn. Kết thúc hàng móc thứ 9 thì chúng ta sẽ trượt mũi và kết hàng. Tổng số chân móc của chúng ta hiện tại sẽ là 30 chân móc. Bây giờ các bạn sẽ móc hàng móc thứ 10 và hàng móc thứ 11. Mỗi chân móc thì chúng ta sẽ móc một mũi móc đơn. Đâm kim vào từng chân móc chúng ta sẽ móc nha. Và các bạn sẽ móc hoàn thiện hàng thứ 10 rồi tới hàng thứ 11 luôn. Mình sẽ gặp lại các bạn khi các bạn móc đến cuối hàng móc thứ 11 nha. Mỗi hàng chúng ta sẽ móc là 30 mũi móc đơn. Mình đã móc đến cuối hàng móc thứ 11 rồi. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau móc hàng móc thứ 12. Các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích. 3 chân móc đầu tiên, mỗi chân là một mũi móc đơn. 1 2 3. Chân móc thứ tư và chân móc thứ 5 chúng ta sẽ chụm lại thành một chân móc nha. Các bạn sẽ đâm kim vào nửa cái nhánh bên trong của chân móc thứ tư, đồng thời đâm kim vào nửa cái nhánh bên trong của chân móc thứ 5. Rồi các bạn sẽ kéo cái cọng len qua hai chân móc. Chúng ta còn 2 vòng len trên kim, các bạn sẽ kéo qua hết luôn. Đây được gọi là mũi giảm. Như vậy thì các bạn sẽ móc theo công thức là 3 mũi móc đơn rồi tới mũi giảm nha. 1 2 3 và chúng ta sẽ thực hiện mũi giảm ở hai chân móc kế tiếp. Và các bạn sẽ lặp lại cái cụm này đến cuối hàng, 3 mũi móc đơn và một mũi giảm. Cuối hàng thì chúng ta sẽ trượt mũi và chân móc đầu tiên, kết hàng. Bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 13. Thì kết thúc hàng móc thứ 12 các bạn còn lại là 24 chân móc. Chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ 13, đâm kim vào chân móc đầu tiên, một mũi móc đơn. Chân móc thứ hai móc một mũi móc đơn. Chân móc thứ 3 và chân móc thứ 4 chúng ta sẽ dùng mũi giảm. Và bây giờ các bạn sẽ móc theo công thức là 2 mũi móc đơn và một mũi móc giảm. Một đơn và một giảm. Lặp lại cái cụm này đến cuối hàng. Kết thúc hàng thứ 13 thì chúng ta còn lại 18 chân móc. Bây giờ chúng ta sẽ móc hàng thứ 14. Các bạn móc lên một mũi móc xích, đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc một mũi móc đơn. Chân móc thứ hai và chân móc thứ 3 chúng ta sẽ sử dụng mũi giảm. Như vậy các bạn sẽ móc theo công thức là một đơn một giảm đến cuối hàng. Kết thúc hàng thứ 14 thì chúng ta còn lại là 12 chân móc. Bây giờ chúng ta sẽ nhồi cái phần bông gòn cho nó đầy đầy và chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 15. Các bạn móc lên một mũi móc xích. Bây giờ cái hàng này chúng ta sẽ thực hiện mũi giảm hết luôn ha. Cứ 2 chân thì chúng ta sẽ giảm thành một chân. Như vậy là chúng ta sẽ có 6 mũi giảm. Rồi các bạn móc đến cuối hàng luôn nha. Móc đến cuối hàng thì chúng ta sẽ trượt mũi vào chân móc đầu tiên này. Rồi các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, cắt ra một cái đoạn len và chúng ta sẽ kết cái miệng nó lại nha. Các bạn sẽ xỏ qua kim khâu len. Đâm kim vào chân móc thứ hai và nửa cái nhánh ở bên trong, nửa cái nhánh chân thứ 3, thứ 4, thứ 5, thứ 6 và các bạn kéo rút nó lại. Rồi chúng ta sẽ đâm kim kết thúc cái này lại này. Rồi xoay nó vòng vòng đi các bạn, để cọng chỉ này nó được cố định luôn ha. Rồi các bạn sẽ cắt len, lấy cái len màu trắng hoặc là màu xanh tùy theo các bạn trang trí ha. Bây giờ chúng ta sẽ tạo một cái vòng tròn. Rồi các bạn sẽ để ý ha, đưa kim móc vào vòng tròn, cái mũi nó nằm ở phía dưới. Các bạn sẽ kéo cái cọng len này qua này, rồi móc lên một mũi móc xích. Như vậy thì chúng ta tạo cái vòng tròn ma thuật nó dễ dàng hơn để mà chúng ta móc cái chỗ này ha.
Rồi các bạn sẽ móc lên tổng cộng cho mình là 6 mũi ha. Ở đây được một mũi nè, 2 3 4 5 6. Và các bạn sẽ đâm kim vào chân móc xích thứ 3, 1 2 3. Đâm kim vào đây, kéo lên qua, thực hiện mũi trượt. Sau đó các bạn sẽ quấn 2 vòng len trên kim, đâm kim vào vòng tròn, kéo len lên, kéo lên 2 vòng lần thứ nhất, 2 vòng lần thứ hai, 2 vòng lần thứ ba. Đây được gọi là mũi kép đôi á các bạn. Rồi chúng ta lại móc 2 mũi móc xích và trượt mũi vào vòng tròn. Ở đây chúng ta được một cái phần cuốn rồi nè. Mình sẽ làm 5 phần ha. Rồi bây giờ mình sẽ làm với các bạn thêm một cuốn nữa, và các bạn sẽ làm 3 hoặc là 4 cuốn còn lại nha. 1 2 3 4 5 6. Đâm kim vào móc xích thứ 3, 1 2 3. Chúng ta có được một mũi trượt và móc một mũi kép đôi vào đây. Sau đó là móc lên 2 mũi móc xích, trượt mũi vào vòng tròn. Rồi làm thêm cho mình 3 cái cánh như thế này nữa nha. Mình đã móc đến cuối hàng rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích và chúng ta sẽ cắt len luôn ha. Các bạn có thể là cắt ra một cái đoạn len dài để mà chúng ta sẽ khâu cái phần hạt của quả dâu, nếu mà các bạn làm cái phần màu trắng nè. Còn nếu các bạn làm phần màu xanh thì chúng ta sẽ cắt cái len màu trắng gời để mà chúng ta sẽ khâu cái phần hạt nha. Rồi sau đó các bạn sẽ rút cái cọng này lại. Đó, như vậy là chúng ta có được là 5 cái cánh như thế này. Bạn nào mà trang trí túi á, thì các bạn sẽ chừa gan lỗ cũng được nữa, còn không thì các bạn sẽ kéo cho nó chặt lại. Và muốn làm cái phần nhô lên để mà chúng ta gắn móc khóa, các bạn sẽ móc cỡ khoảng 10 mũi móc xích nha. Rồi chúng ta sẽ nối vô đây nè, để mà nó có một cái vòng để gắn vô cái móc khóa. Còn ở đây mình sử dụng cái khoen này nè, nó có sẵn cái chỗ này rồi, cho nên là mình sẽ gắn trực tiếp vô trong cái mũi như trong cái phần len này luôn nha. Rồi bây giờ các bạn sẽ lấy keo nến làm nóng đi, rồi một lát nữa chúng ta sẽ dán vô luôn nè, dán vô như thế này luôn nè. Đó các bạn. Và lấy cái phần màu trắng này chúng ta sẽ làm cái phần hạt luôn ha. Rồi các bạn sẽ để cái cọng dài này nè vô cái kim khâu len đi, rồi bắn keo cho mình ở chỗ cái mép này ha, mép vòng ngoài này nè, để mình dán lên luôn nè. Mình dán xong cái mình sẽ di chuyển cái cọng màu trắng này nè đi vòng vòng đây để chúng ta tạo hạt nha. Rồi mình đã bắn keo nến rồi đó các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ ốm nó vào chính giữa ha. Rồi mình tạo hạt cái đi, rồi các bạn sẽ bắn keo ở chỗ cái điểm này nè, đây cái điểm này, rồi chúng ta sẽ dán nó vô. Rồi bắn keo ở điểm này tương tự, dán nó vô, dán hết 5 góc như thế này luôn ha. Rồi như vậy là chúng ta sẽ tạo được cái quả dâu. Rồi bây giờ chúng ta sẽ di chuyển cái cọng len màu trắng này xuống phía dưới nha. Rồi mình sẽ làm một hạt ở chỗ này để nó qua bên đây. Rồi các bạn cứ tạo hạt tùy thích nha. Rồi chúng ta sẽ tạo cỡ khoảng 10 hạt đi nha. Tạo phần hạt xong rồi thì các bạn sẽ cắt len nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ dán mấy cái này xuống. Rồi các bạn sẽ
làm cho mình cỡ khoảng 10 mũi móc xích như thế này và chừa ra 2 cái đầu len ha, và chúng ta sẽ đâm kim vô chỗ này nè. Rồi các bạn sẽ kéo cái phần này xuống. Rồi tiếp theo các bạn có thể là để cái này vô, rồi chúng ta sẽ xỏ cái cọng còn lại ha qua cái kim khâu len này. Rồi chúng ta cũng sẽ đưa nó xuống đó như vậy nè. Rồi chúng ta nó có được một cái khoen, rồi các bạn sẽ tạo như thế ha. Rồi chúng ta sẽ đưa nó đi vòng vòng để mà cố định nó lại, đưa nó qua cái điểm bên đây luôn cũng được nè. Rồi các bạn sẽ cột nó lại. Rồi chúng ta sẽ cắt bỏ nó đi, cắt chừa ra xíu ha, rồi lấy cái kim đầu kim nhỏ nhỏ các bạn, đưa cái cọng này xuống ha. Rồi như vậy là chúng ta đã giấu thành công rồi đó. Đó, được cái như vậy nè. Nhưng mà cái này mình làm cái trang trí túi á các bạn, cho nên là một lát nữa mình sẽ cắt cái này ra, mình chỉ làm mẫu cho các bạn thôi ha. Cái trái màu hồng đậm với màu hồng nhạt á, mình sẽ trang trí túi nha. Mình hy vọng là các bạn sẽ thích cái túi dâu mà sắp tới mình sẽ đăng lên nha. Nếu mà bạn nào theo dõi cái clip này thì nhớ theo dõi luôn cái clip tiếp theo ha. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu quả dâu này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau. Bye bye.